Đến giờ cơm tối bà vợ vừa múc canh vừa cảm giảm. Ông lo làm ăn cho đàng hoàng đi. Lương 3 cọc 3 đồng, tháng nào cũng hết veo. Đàn ông phải biết lo xa. Ông chồng đang gắp cá rớt cả đũa. Trời ơi, để tôi ăn cho ngon miếng cái đã. Bà cứ lo xa hoài, nghĩ nhiều đau bao tử. Ông thong thả ăn một miếng rồi ngẩng đầu hỏi tỉnh queo: Mà giờ này bên Mỹ họ ăn cơm chưa ta? Bà vợ trợn mắt: Tôi nói chuyện nhà mình mà ông nhảy sang Mỹ là sao? Ông chồng đáp tỉnh bơ: Thì bà nói tôi không biết lo xa. Giờ tôi lo tận bên Mỹ luôn, đủ xa chưa? Bà vợ sặc canh: Lo tới Mỹ mà tiền điện tháng này còn chưa đóng. Ông chồng bật dậy tháo nồi cơm điện ra xem. Ủa, vậy còn điện để nấu cơm làm may rồi đó bà. Thấy chưa, tôi lo gần cũng được. Bà vợ ngán ngẩm: Thôi, khỏi lo xa lo gần gì nữa. Lo ăn nhanh để rửa chén. Ông chồng nhìn đống chén bát ngập bàn, nuốt ực: Thôi, để tôi lo biến cho nhẹ đầu.